Mời các bạn nghe hát chèo Hương Xuân, làn điệu Đào Liễu, thơ và ảnh Phong Phạm Vân, chuyển thể chèo Quang Nguyễn, trình bày Mạnh Hùng, video An An. Hương Xuân tỏa mát làng Xuân, những bài thơ ngọt trong ngần thiết tha. Em sinh ra đẹp mặn mà, gói trong con chữ thật là giang duyên. Xuân đình nghĩ rằng nghĩ ngờ, trang thơ kết nối yêu thương. Xuân đình nghĩ quê mình sắc màu lung linh, hương xuân tỏa sang thơ phú già tí rào, ấm áp tình quê thật nồng nàn, tha thiết đi tha thiết say mê. Sông gỗ ni mạn ni thuyền lênh đênh lướt ni trên dòng sông, nghiêng bóng ni nghiêng ni hình em gái đẹp xinh, má hồng môi thắm đôi mắt nhung huyền, lúng liếng vui tươi thật dịu dàng, thập thoáng như tuổi đôi. Tình người ấm áp dâng đầy, hương xuân dịu ngọt đắp xây quê mình. Một ngày em được sinh ra, nắng lên vàng óng rộn ca tiếng cười. Rộn rã tiếng nghỉ cười, thi nhân khắp mỹ nơi về đây. Rộn rã tiếng nghỉ cười, như đóa hoa tươi muôn màu sắc thắm, tình nghĩa tràn hòa, đoàn kết yêu thương thật ấm lòng. Sao xuyến đi sao xuyến vẫn nghỉ vương. Luôn mãi tự nghĩ hào, em sinh ra lớn nghĩ lên từ đây. Luôn mãi tự nghĩ hào, quê mình yêu sao, hồng xiêm thơm mát, nực tiếng ca gần, lan tỏa hương xuân để muôn đời, vang khúc ca